lấy mũ từ thân cây trơm. Kế bên nhà mình có cây trơm nè mọi người. Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi lấy mũ trơm nha. Ủa, có thằng khứa nào lấy rồi ta? Mà không có miếng mũ nào hết trơn. Chắc là lấy không có đúng cách. Để mình lấy cho. Thế nào cũng có mũ trơm à. Mình sẽ đục hai cái lỗ tròn, lấy cái vỏ của cây trơm ra, vừa tới cái phần thân cây thôi. Theo kinh nghiệm mười mấy hai ba phút đồng hồ mình coi trên mạng, không biết có đúng hay là không, mà mỗi người làm mỗi cách, thì hôm nay mình quyết định mình thử cái cách này trước. Trên cây trơm này mình sẽ lấy hai lỗ, có không có thì nó có. Xong thì mình lấy cái chai mũ mình dặn vô cái lỗ mà mình lấy mũ trơm nha mọi người. Nếu mà có mũ tiết ra thì nó sẽ được giữ trong cái chai này, với lại giữ cho cái mũ trơm nó được sạch sẽ. Cuối cùng thì cũng đã xong, chờ kết quả thôi mọi người ơi. Lỗ thứ nhất thì ở gần gốc, lỗ thứ hai thì ở trên xíu. Phía trên lỗ thứ hai mình chặt thêm cái lớp vỏ nữa để mình tiện so sánh các kiểu luôn.